Under Leloy's leadership, the Vietnamese rebellion turned from a rabble of peasants to a real army. Their warships lined up like clouds, their armor shone against the sun, their firearms piled up, and their gunpowder stockpiles were full. Finally, Leloy would be able to face the full brunt of the Ming forces. Wang Tong had been close on Leloy's tail, watching his every move like a stalking tiger, waiting for Leloy to make a mistake. Leloy did not have the luxury of time. Every week he waited, more Ming soldiers would arrive. He needed to consolidate his holdings quickly. Despite the risk, Leloy split his troops to deal with the Ming garrisons, the Northern Army, and the hostile tribes to the west. This was the moment Wang Tong had been waiting for, and the tiger pounced on the divided and vulnerable Vietnamese forces. General, if we prevent the Ming reinforcements from reaching Wang Tong, our troops to the south can take Nha An. We will ride either to victory or defeat. Either way, we ride with honor. My bolts never miss their mark. Điện hạ có gì sai Điện bảo? hạ có gì sai bảo? The Ming will learn to fear Le Tren's skills on the battlefield. Yeah, Lertrian is going to need to really show his skills if we are to win this mission, especially if we play it straight, and actually execute the three-pronged attack. In reality, we could skip I Lao, as the Khmer don't attack us unless we encroach into their territory, and they're pretty beefy with both battle elephants and ballista elephants. Thảo dân xin chờ lệnh. In the same vein, we could hide Lertrian in his camp and let the Ming reinforce Wang Tong, as we need to defeat Wang Tong regardless. Wang Tong gains troops and resources every time we let their convoy pass the northern road, but so what? If we hit Wang Tong with enough force, he will crack, be him strong or weak. Then after that it's a short ride past 300 or so defenders to capture Nha An. Why make life complicated? Well, in this playthrough we're going to complete all of Leloy's goals because we aren't afraid of splitting our forces. I Lao is going down, elephants or not. The Ming will be intercepted by Lertrian, even if it ruins our economy. Wang Tong will be defeated and Nha An will be captured. All of this will be done before 90 in-game minutes, and therefore less than an hour, in the real world. We need to mine some stone as it is very important to establish defenses early on. Getting rushed by Nha An's elephants would suck, as they have a pretty lethal composition of battle elephants, imperial skirmishers, and bombard cannons. Essentially, they're fellow Vietnamese, so they're using the best composition the Vietnamese have. It is very challenging to beat them, as they're a mirror of us. There are also some water buffaloes on the map, but collecting them is pretty difficult as there's a lot to focus on in the early game. We did manage to get them, but our villager assignments were scatterbrained. We'll open with a dock because our starting food is pretty limited, but we do get a lot of wood. Fishing ships are a great way to spend this wood, as they will help keep our town centers working. There's shallows in the west with plenty of fish. As we start in Imperial, gill nets is already pre-researched, making fish even more attractive. There's no way to avoid having town center idle time, as the starting resources just aren't enough to fund 2 town centers. Best we can do is to pay attention to our food and train a villager every time we go above 50. Later on it gets smoother once the farms and fish kick in. The Ming will keep on sending reinforcements south unless we destroy their border outpost. Yeah, the Ming will keep magically spawning an army from thin air until we destroy the 6 towers on the northern border. It's a pretty strong encampment with infinitely spawning troops, though, so we'll have to put it off till Lertrian's squad is strong enough. Thảo dân.
For now we have to keep ambushing the convoys headed south and keep Lurtrain in front so that he can soak enemy fire. Lurtrian is a hero so he passively regenerates HP, whereas the other troops with him do not. But keeping Lurtrian in front has its risks, too, as he could die from concentrated Chuko Nu fire. We'll have to watch his health. This camp isn't fully safe as Wang Tong will sometimes launch attacks from the south side, to break our blockade of his supply lines. Wang uses knights, Chuko Nu, and scorpions, a pretty dangerous composition, especially as Lurtrain's base has no stone defenses. Most people would skip Lurtrian's mission entirely, as it eats up a lot of resources, but we can make it easier by defeating Wang Tong as quickly as possible. It's better to deal with Wang Tong first as the Ming army will transfer control of all their units to Wang Tong if we destroy the 6 towers too early. Wang Tong will normally resign if we destroy his castle and town center, but he will not resign if he has received several hundred Ming troops. It will boost his ego and make him feel he has a winning chance. As if Wang Tong is low on supplies and cannot sustain the fight if we put him under pressure. His fortress will fall even with minimal troops attacking. Dinler will lead the attack on Wang Tong's fortress, accompanied only by 2 elephants and whatever we can train out of the forward castle. Yikes, Wang Tong just brutally executed our scout just idly sitting there. We don't want to risk the Ming breaking the blockade, so we will keep reinforcing Lurtrian's camp. Skirmishers and pointy boys will do. Wang Tong has detected us building the forward castle and will intercept with his army. We will fight his Chuko Nu and ensure our castle goes up. But damn, that's a lot of Chuko Nu. We have to use a lot of micro on Dingler to distract Wang Tong's army while our builders do the construction. Chuko Nu rapid bolts are no joke, they can easily shred our cavalry hero. But Dinler is up to the task and successfully distracts the army. Now Dinler will simply hide in the castle together with the 2 elephants. Wang Tong has no siege, so his entire army are dead men. The tiger of Southeast Asia lacks the sense to pull his troops away from certain death. It seems like Lurtrian has lost quite a lot of troops, so we have to replace them. As mentioned earlier, doing his mission is quite the drain on the economy. A single lone Chuko Nu is all that survives from Wang Tong's army. Dinler will deal with this matter himself. We've gained a useful gold pile next to the forward castle. Now we need to rebalance our economy a bit before continuing the push into Wang Tong's fortress. Dinler's army of 3, including himself, won't cut it. He is going to need rattan archers and bombard cannons. Bombard cannons cost a lot of gold and wood, and this doesn't even account for Lurtrian's blockade needing continuous upkeep. As everything is so tight, we don't even have the resources to get upgrades. Điện hạ có gì sai bảo? Xin chờ lệnh. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Thảo dân đã rõ. Thảo dân xin làm ngay. Dân phu. While the population limit looks like it's very far away, there's a tendency to get housed if we wait till it's close, so we will build the houses early, as usual, before we need them. Yeah, with all that is going on, I finally remembered about the water buffaloes. Dân nữ xin chờ lệnh. Dân phu.
Dạ bẩm có dân nữ. Dân phu. Lao dịch. This narrow choke point is the only path for Na'an to attack our eastern base. It is sufficient to stop Na'an until they send bombard cannons, so we thankfully don't need an army here right now. Tiều phu. Bái kiến điện hạ. Dân phu. Lao dịch. The Ming convoy aren't getting to Wang Tong. Lurtrian will fight 2 scorpions by himself. He attracted the attention of a Ming cavalier, which is too strong for one man, so Lurtrian will lure it to the army. We have pikes in that sector, which deal massive damage to enemy cavalry. Điện hạ có gì sai bảo? Dân phu. It's a good thing that Na'an doesn't have the good sense to just walk past the castle, or we would have been forced to make full walls. But there's another reason we didn't fully wall. Na'an tends to bug out and not attack at all if we are fully walled. That would greatly simplify our task, taking away all the pressure. But we're not going to cheese Na'an and we want them to attack us, so we can properly defend. Dân nữ xin chờ lệnh. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Bombard đều cannons phu. take a long time to Dân phu. research, as chemistry is a prerequisite. But we're not going to make any trebuchets despite it being faster, as we can't be arsed to pack and unpack with so many simultaneous battles ongoing. We haven't even begun the invasion of Ilau, which will open yet another front in this war. Before we do that, we shall defeat Wang Dân Tong. nữ đã rõ. Dân nữ đến ngay. Dân phu. Xông lên, giết! Tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo? Các quý đệ, tiểu nhân đã rõ. Phụng mệnh, tiểu nhân đã rõ. Tiến công! We have Imperial skirmishers now, but we need to also upgrade these pikes to halberdier. After we get enough resources, of course. The Ming supply cart almost got away, but our Imperial skirmishers were on point. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. The enemy has much gunpowder stored in Neon. Their cannons will prove to be a true challenge for our rattan archers. Well, it's not really the cannons, but rather, the giant Imperial skirmisher army that counters our rattan archers. The cannons only stop us from hiding behind our castle forever, and force us to actually engage their army. Remembering these buffaloes is quite hard with 3 separate bases going on. Scatterbrained. Thảo dân xin chờ lệnh. Có thảo dân đã rõ. Dân phu, tiều phu. We also have a lot of idle time in our town centers. It's tough. Điện hạ có gì sai bảo? Bái kiến điện hạ. Dân nữ đã rõ. Dân phu.
Điện hạ có gì sai bảo. Xông lên. Giết. Có tiểu nhân. Dạ bẩm, có dân nữ. Điện hạ có gì sai bảo. Xông lên. Giết. Xin tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân làm ngay. Wang Tong doesn't like our bombard cannons sniping his bombard tower. Dindler may be a little too stretched thin with only a few troops protecting. They managed to get away, Điện hạ có just gì sai barely. bảo. Dân phu. We pulled the bombards early, but Wang Tong's cavalry could have sniped both of them if he committed. Tiểu nhân đã làm ngay. Xin phụng mệnh. Có tiểu nhân. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân đã rõ. Dindler will train more troops before retrying this attack. Dạ bẩm, có thảo dân. Thảo dân xin chờ lệnh. Thảo dân đã rõ. Meanwhile, it's about time for Bui V to start doing something about Ilao. We can't let the Khmer boom into too many elephants. Điện hạ có gì sai bảo. Các quân đệ giết. Có tiểu nhân. Điện hạ có gì sai bảo. Tiến công. Xông lên. Giết. Of course, I totally forgot about the 2 bombard cannons that successfully ran away earlier. We could have used them. Thảo dân xin làm ngay. The Ai Lao are hostile to Điện us. hạ có gì sai bảo. We Thảo do dân not xin have chờ to lệnh. destroy them. But with them out of the way, Dạ vâng, our có armies thảo can dân. attack the city of Nean from the west. Dân phu. Yeah, Ilao's gotta go. Not because we want to attack them from the west, but because Bui V has to show some results when Lertrian and Dindler have been putting in work. Our greatest glory is not in never falling, Có gì sai bảo. but in rising Dân nữ sĩ là every ai? time that we fall. Dân phu. Dân phu. Dân phu. Dân phu. That's pretty philosophical, and he's right, in a way. We're going to counter Ilao's double elephant army with halberdiers, which are pretty weak, but very cheap. The halberdiers will die, but they will be replaced quickly, while Ilao's elephants, being expensive, will run out eventually. Ilao also trains swordsmen, though, so we can't simply rely on halberdiers. Swordsmen counter halberdiers, but we counter swordsmen with rattan archers. Các quân đệ. Meanwhile, it seems like the 2 bombard cannons have rejoined the battery. That's good. Dindler needs to bombard some bombard towers. We also have to check if Naan has added bombard cannons to their attack, yet. They have not. Có tiểu nhân. Xin phụng mệnh. Xông lên. Điện hạ có gì sai bảo. Tiểu nhân đã rõ. Các quân đệ giết. Có tiểu nhân. Có gì sai bảo. Xin có tiểu nhân. Điện hạ có gì làm đã rõ. Xin phụng mệnh. Nhân làm ngay. Có tiểu nhân đã rõ. Xông lên. Tiến công. Xông lên. Giết. Xin tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo. Các quân đệ giết. Có tiểu nhân. Bái kiến điện hạ. Xin phụng mệnh. Tiến công. Bái kiến điện hạ. Điện hạ có gì sai bảo.
Dân nữ đến ngay. Dân phu. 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 The initial halberdiers are just a bait force. UEB will pull them back to the castle where our arrows can help out. Có tiểu nhân. Xin phụ mệnh làm ngay rõ. Xin tuân lệnh. Phụ mệnh tiểu nhân đã làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Hạ có gì sai bảo của đây. Tiến công. Có tiểu nhân. Tiểu nhân làm ngay. Meanwhile, it seems like Dinler is on the cusp of victory against the resource-starved Wang Tong. No Ming convoy ever made it past Lurtrian to reinforce him. Tiểu nhân làm ngay. Xin phụ mệnh tiểu nhân làm ngay. Đã rõ. Có tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo? Phu. Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo? Tiểu nhân đã rõ. Xin phụ mệnh. Tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo? Ilau's elephants seem to have met a quick end. It's time to finish them with a siege workshop for Bombard cannons. Các đây. Tiểu nhân đã rõ. Lên. Xin các ở đây. Giết. Có tiểu nhân. Tiểu nhân làm ngay. Tiến công. Xin tuân lệnh. Điện hạ có gì sai bảo? Or maybe not, they still have quite the army. UEB will retreat for now. Điện hạ có gì sai bảo? Đã rõ. Xin phụ mệnh của đây. Tuân lệnh. Tiến công. Tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Có tiểu nhân sống lên đây. Giết. Điện hạ có gì sai bảo? Xin tiểu nhân đã rõ. Wang Tong is out. Dinler can now reposition all troops to the south, where we meet our toughest enemy, Na'an. Có tiểu nhân. Xin phụ mệnh. Có tiểu nhân đã rõ ngay. Xin phụ mệnh. Điện hạ có gì đây? Có tiểu nhân. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì sai bảo? Xông lên. Giết. Xin phụ mệnh. Tiểu nhân làm ngay. Xin tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân. Tiểu nhân làm ngay. Tiến công. UEB will park some rattan archers on these barracks so we can snipe the swordsmen coming out. This leaves our halberdiers free to deal with Ilau's elephants plus ballista elephants. Phụ mệnh. Có tiểu nhân. Có gì sai bảo? Xin phụ mệnh. Có tiểu nhân. Điện hạ có gì tiểu nhân đã rõ. As expected, Ilau cannot sustain expensive elephant production and we now have excess halberdiers. UEB will finish them off with bombards, but also sacrifice halberdiers to idle Ilau's town center, guaranteeing they train no new elephants. Có tiểu nhân. Tiểu nhân làm đã rõ. Điện hạ có gì sai bảo? Tiến công. Giết. Có tiểu nhân. Điện hạ có gì sai bảo? Có tiểu nhân. Tiểu nhân đã rõ. Nói dân xin mời tiếng Việt nè. Dân phu, điện hạ có gì sai? Dân phu, dân phu, dân phu, dân phu. Xin phụ mệnh. Có tiểu nhân. Na'an's push, even before incorporating bombard cannons,
have taken quite a chunk off our castle. The town center destroyed, Ilao's last hope is their castle, which provides shelter for the remaining villagers. Once this goes down, too, the Khmer will be defeated. Bái kiến điện hạ. Dịch dịch. We cannot push into Naan yet, as Lurtrian's mission is still incomplete. Even though the Ming cannot reinforce the beaten Wang Tong anymore, he still wants to destroy the 6 towers. Điện hạ có gì sai bảo? Dân nữ xin chờ lệnh. Dân phu. Xin phụng mệnh tiểu nhân đã rõ. Bái kiến điện hạ. Tuân mệnh. Despite having 2 powerful unit lines, the battle elephant and the ballista elephant, Ilao is defeated all the same. Dân nữ xin làm ngay. We can now take their gold piles as the dead have no further use for them. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin phụng mệnh. Có tiểu nhân. Xin tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Các quân đệ giết. Điện hạ có gì sai bảo. Accomplishing Lurtrian's mission is going to be pretty expensive. We have to hope that we don't run out of gold before even engaging Naan. Tiểu nhân làm ngay. Xin tiểu nhân đã làm ngay. Tuân lệnh. Có tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Có tiểu nhân. Xin tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. There are some additional gold piles on this map guarded by Ming army, which we can take if we scout them. Điện hạ có gì sai bảo. Hảo dân xin làm ngay. Dân phu. Dạ bẩm, có dân nữ. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân làm ngay.
Disaster struck. A battle elephant has locked onto our bombard cannons, and it's not easy to kill. Tiểu nhân đã rõ. Xin tiểu nhân làm ngay. Có tiểu nhân đã rõ. Xin phụng mệnh. Xin tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì sẽ bảo. Tiểu nhân làm ngay. Có tiểu nhân. We can try to stop it with our own elephants, but elephants are so tanky that it takes forever for them to kill each other. Both of us are using Vietnamese battle elephants, the tankiest of them all. Thảo dân xin chờ bạn. Dân phu. I guess we need some barracks so that we can spam gold-free halberdiers, if needed. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân đã rõ. Dân nữ xin chờ lệnh. Hiện hạ có gì sai bảo dân đến ai? Lao dịch. Bái kiến điện hạ. Tuân mệnh. Nữ đã rõ. Dân phu. We will also need ranges to train Imperial skirmishers, so that we can match the Naen's own Imperial skirmishers. Có tiểu nhân. Meanwhile, it seems like Lurtrian has finally run out of men. But he has gained a lot of elephants. Dạ và phúc có thảo dân. And this is a bad time to run out of stone. Naen is finally using bombard cannons. We drove it away with our elephant, but Dinler can't keep chasing without risking death. Điều phu. Điện hạ có gì sai bảo. Going to need a market fast so we can buy stone for repairs. Thảo dân đã rõ. Thảo dân đến ngay. Dạ và phu có thảo dân. Fortunately, our elephants continue to drive Naen's cannons away. Dạ và có thảo dân. Dịch. But payback will come soon. Hui B is done with his hostile tribe of Ilao, while Lurtrian is marching on the Ming border encampment to destroy its 6 towers. Dân nữ xin làm ngay. Lao dịch. Dạ bẩm, có dân nữ. Xin phụng mệnh. Các huynh đệ, giết! The Ming border camp has been mostly cleared of enemy soldiers, but those buildings will spawn units for free constantly.
Lurtrian will suppress them with Imperial skirmishers. Xin phụ mệnh tiểu nhân lệnh làm ngay. Có tiểu nhân. Tiến công. Các đệ giết. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. We cannot push Na'an half-heartedly, as they have a very big army. But this is just a short raid to take out as many buildings as we can before we have to retreat back to our castle. Tiến công. Các quân đệ xông lên. Tiến công. Các quân đệ xin phụ mệnh tiểu nhân làm tiểu nhân đã rõ. Xông lên. Giết. Tiến công! Xông lên! Tiến công! Có tiểu nhân! Tiểu nhân đã làm ngay! Các đệ giết! Xin phụ mệnh tiểu nhân đã rõ! Tiến công! Có tiểu nhân! Các đệ xông lên! Tiểu nhân đã làm ngay! Tiến công! Điện hạ có gì sẽ bảo! Có tiểu nhân, các quân đệ giết. Điện hạ có gì sẽ bảo. Tiểu nhân đã rõ. The raid was successful. Dinler has cleared all the forward buildings in front of Na'an. The city is another beast entirely. It has hundreds of Ming army. Meanwhile, Lurtrian's elephants are almost done with their mission. Only 2 towers remain. Tiểu nhân làm ngay. Thảo dân xin làm ngay. Phu. Điện hạ có gì sẽ bảo. Xin phụ mệnh tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì sẽ bảo. Xin phụ mệnh tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân xin làm ngay lệnh. Xin phụ mệnh. Có tiểu nhân. Điện hạ có gì sẽ bảo. Có tiểu nhân. The Ming army sent to reinforce Wang Tong is retreating to China. And Wang Tong himself was defeated also. But now we're left with all these elephants and a hostile Ming army blocking the way for Lurtrian to join the siege of Na'an. Xin phụ mệnh. I guess Bui B's troops aren't needed anymore, they're just taking population space. We could free the center golds, but it's too much effort to scout it. Có tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có gì tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì sai Phu bảo. dịch ngọn. Thảo dân đến ngay. Xin phụ mệnh. Có tiểu nhân. Xin phụ mệnh. Tiểu nhân làm ngay. Giết. Điện hạ có gì sẽ bảo. Tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân. Các quân đệ xông lên. Giết. Thảo dân xin chờ lệnh. Dân phu.
This is our third time trying to research siege engineers, and we finally get it, because every time we look away to wait for resources we forget about it. But the dim lumberjacks forced us to wait a full 20 seconds to collect the little bit of wood needed to research siege engineers. Có tiểu nhân làm ngay. Xin tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay lệnh. Điện hạ có gì xem đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có gì tiểu nhân đã rõ. Lurtrian's soldiers need to join the siege of Naan. But it's a long way and they still have a few towers to go. Điện hạ có gì tiểu nhân làm ngay rõ. Tiểu nhân làm ngay. Bái kiến điện hạ. Xin phụ mệnh. They're clear now. Lurtrian's elephants will make it, even bloody and bruised. Điện hạ có gì tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân, xin tiểu nhân làm ngay. Tiến công. Có tiểu nhân làm ngay rõ. Có tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin phụ mệnh tiểu nhân đã làm ngay. Xin tuân lệnh. Điện hạ tiểu nhân làm ngay. Có tiểu nhân làm ngay rõ. Xin phụ mệnh xông lên. Giết. Not sure if Naan has unlimited cheat armies or is just very rich. They seem to have a real economy, but the way they spam units is unreal. They've been throwing waves of elephants at us without running out of resources. And not just elephants, but bombard cannons and imperial skirmishers. That's a little bit sassy for a faction that has remained in its own corner for a full in-game hour. Tiểu nhân đã làm ngay. Có tiểu nhân. Xông lên. Phụ mệnh tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Công. I don't think it's possible to bleed Naan with attrition. We have to destroy all their production buildings. Tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì sai bảo. Xin phụ mệnh. Khảo dân xin làm ngay. Dân phu. Có tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có nhân làm ngay lệnh. Xin phụ mệnh tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có nhân làm ngay đã rõ. It would be nice if our halberdiers could actually be in front, but they're too far away to deal with the enemy cavalry. But at long last, we reach the walls of Naan.
nhân các quân đệ tiểu nhân làm ngay xông lên giết Dạ vâng, có thảo dân phu dịch. Dân nữ xin trở lệnh. Mệnh tiểu nhân đã rõ tiến công các quân đệ tiểu nhân làm tiểu nhân làm tiểu nhân đã rõ tiểu nhân làm ngay tiến công. For whatever dumb reason, our Imperial skirmishers decided this wall section is more important than the bloody Chuko Nu shredding our elephants. Chiến điện xin trở lệnh. Điện hạ có gì sai bảo. Các quân đệ giết. Có tiểu nhân. When entering Na'an, we must be cautious, because in addition to Na'an's own troops, the Ming army also has a few hundred troops strolling about. Tiểu nhân đã rõ tiểu nhân làm ngay các quân đệ tiểu nhân đã rõ xin phục mệnh các quân đệ tiểu nhân làm đã rõ. Stop attacking random buildings and focus on the huge army, you idiot archers and skirmishers. Dạ vâng, có dân nữ. I'm not kidding when I say Na'an has a lot of army. They're actually pushing back our elephants. I guess we should just pull back to reform an army. No sense charging into this, and spamming rally points won't fix this. We need to hit Na'an with full force, not trickle in troops bit by bit. That'll just bleed us dry in a war of attrition. Điện hạ có gì sai bảo. Xin phục mệnh. Tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có tiểu nhân đã rõ. Xin phục mệnh. Tiến công. Có tiểu nhân. Dạ vâng, có thảo dân phu dịch. This also gives us the chance to repair our Bombard cannons. They've taken quite a beating and we lost some. Có tiểu nhân làm ngay. Các đệ sống lên. Đệ giết. Sống lên. Sống lên. Các đệ giết. Tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có tiểu nhân. Xin phục mệnh. Phu dịch. Thảo dân đã rõ. Phu dịch. Phu dịch. Điện hạ có gì sai bảo. It's shocking how quickly we ran out of wood. Dạ bẩm, có dân nữ.
I guess our lumberjacks have been getting inefficient as they have to travel a long distance for trees. Xin phụng mệnh. Điện hạ có gì sai bảo. Tiến công. Có tiểu nhân. Tiểu nhân lệnh làm ngay. Oh well, it costs wood to refresh lumber camps. And probably we have tons of idle villagers, too, but I didn't think of checking that. This unrealistically huge Na'an army is taking all my attention. We just have a lot of random soldiers standing around doing nothing. We need them forward. Điện hạ có gì sai bảo? Thảo dân xin làm thảo dân đã rõ. Thảo dân xin làm. Có tiểu nhân. Điện hạ có gì sai bảo. Có tiểu nhân. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiến công. Các quân đệ giết. Điện hạ có gì sai bảo. Xông lên. Giết. Có tiểu nhân. Các quân đệ giết. Điện hạ có tiểu nhân đã rõ. Xin phụng mệnh. Xông lên. Các quân đệ xông lên. Giết. Có tiểu nhân tiến công. It's a huge, messy pile of chaos, as our bombard cannons reduce Na'an's town center to rubble, but they still have large armies everywhere. Điện hạ có gì sai bảo. Có tiểu nhân xin phụng mệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiến công. Các quân đệ giết. Có tiểu nhân. Điện hạ có gì sai bảo. Mệnh. Xông lên. Giết. Điện hạ có gì sai bảo. Làm ngay rõ. Tiến công. Tiểu nhân trả rõ. Các quân đệ giết. Tiến công. Các quân đệ có tiểu nhân. Xông lên. Giết. Các quân đệ giết. Xin phụng mệnh. Điện hạ có gì sai bảo. Xông lên. Giết. Có tiểu nhân làm ngay. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân làm ngay. Có tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân làm ngay. Xin phụng mệnh. Có gì sai bảo. Đây. Giết. Bái kiến điện hạ. Thảo dân đến ngay. Có tiểu nhân làm ngay đã rõ. Tiến công. Xin phụng mệnh. Xông lên. Giết. Có tiểu nhân làm ngay đây. Xin phụng mệnh. Xông lên. It's crazy, all these Chu Ko Nu. Why on earth is Na'an more heavily guarded than the Vietnamese capital, Hanoi? Điện hạ có gì sai bảo? Dạ bẩm, có thảo dân. Dân phu. Có tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Bái kiến Tiểu điện hạ. phu. Dân phu. Điện hạ có tiểu nhân làm ngay. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân làm ngay. We're approaching Na'an's monument. It's capture the only thing left to achieve victory. But once again there's a huge Ming army guarding it, together with monks. I guess we should spam more units, as this battle doesn't go well for us.
Có tiểu nhân. Thảo dân xin chờ lệnh. Điện hạ có gì sai bảo. Có tiểu nhân. Xin mệnh, xin tuân lệnh. Tiến công. Các quân đệ, chiến. Có tiểu nhân. Tiến công. Xông lên. Các quân đệ, các quân đệ, chiến. Tiến công lên. Tiểu nhân làm cây. Tiểu nhân đã rõ lệnh. Tiểu nhân đã rõ cây. Tiểu nhân làm cây. We had a large force heading in, but everyone seems to be dead now except our bombard cannons. Meanwhile, 2 Vietnamese elephants head in mercilessly, threatening our bombard cannons. And all we have are some villagers walking a long way to build a doubt castle. Xin phục mệnh tiểu nhân đã rõ lệnh. Có tiểu nhân, tiểu nhân đã rõ lệnh. Bái kiến điện hạ. Điện hạ có gì sai bảo. Xin phục mệnh tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì sai bảo lệnh đã rõ. The elephants are too busy disrupting castle formation to deal with our bombard cannons. Dinler is the only soldier we have in a whole square mile to protect them. Có tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm cây. But the castle goes up, as elephants are just too slow. We have regained our footing again. Xin phục mệnh. Các quân đệ, chiến. Tiểu nhân đã rõ. Dinler is fighting an elephant one-on-one, a fight he's losing, but our hero can disengage and run off whenever he feels like it. The remaining Ming army walk themselves into our castle, suiciding themselves before our pathetic light cavalry can engage. And this is when we discover that we could have had 30 or so lumberjacks working if we converted expired gold miners to wood. Dân nữ xin chờ lệnh. Dạ bẩm dân phu, điện hạ có gì sai bảo. Thảo dân xin chờ lệnh. Có gì sai Dân bảo. phu. Dạ bẩm có thảo dân. Dân phu. Có tiểu nhân. Xông lên. Giết. Xin phụng mệnh. Có tiểu nhân. But the economy is too late to kick in. We march in to find the monument bereft of defenders. Dinler, even in his injured state, can just march into Naen's monument and claim it. I guess the 2 elephants, while scary looking, were the last of the city's army. All our enemies have been beaten and the 3-pronged attack is successful, this mission reaching just 1 minute shy of 1 hour. Against all odds, we succeeded. Now the Ming will be the ones who must hide. Against all odds, Leloi's generals held off the Ming army. The Chinese lost many soldiers, and even one of their generals. These losses meant that they would never again hold the advantage in the war. The Ming could only defend their remaining holdings from Leloi's inevitable victory. Without more Chinese troops, not even a general as talented as Wang Tong would be able to stop the Vietnamese army.